Tôi là Quỳnh Lý. Tôi đến từ làng Thỏ Nhỏ. Xin chào các bạn, mình tên là Jimmy, mình đến từ làng Thỏ Đức Hạnh. Xin chào tất cả các bạn, mình là Vi Vân, mình đến từ làng Thỏ Xinh Xịn. Xin chào tất cả mọi người, mình là Uy Hana, mình đến từ làng Thỏ Bông. Xin chào tất cả các bạn, mình là Lê Quốc Trạc, mình đến từ làng Thỏ Phúc Ích. Xin chào các bạn, mình tên là Gia Huy, mình đến từ làng Thỏ Chân Thật. Mình tên là Vi Vi, mình đến từ làng Thỏ Xì Tin. Xin chào mọi người, mình tên là Nguyễn Huy, mình đến từ làng Thỏ Tí Hon. Ngày nay, ở một khu rừng nọ, các làng thỏ sống bình yên với nhau từ năm này qua tháng khác. Đến một ngày, trời hạn hán kéo dài, số cà rốt trong rừng không còn dồi dào. Mỗi làng thỏ đều phải ra sức tìm kiếm lương thực cho mình để sống sót qua mùa đông khắc nghiệt ấy. Trận chiến lương thực bắt đầu. Để có thể sống sót qua được mùa đông này, chúng ta cần những lá bài chức năng sau đây. Thực sự thì chị rất là dễ thương, cho nên Dạ. em cứ có thể là hỗ trợ với chị, cùng nhau ăn uống cho no nê mùa đông này nha các em. Em tên chị Vân mà. Chị là mẹ, em phải tin chị. Chị rất là gương mẫu. Không, chị là chị thôi, chị sao là mẹ được Không, chị? tại vì chị là mẹ, chị là chị của em như là mẹ của con chị, cho nên là mẹ cao hơn chị, cho nên cứ gọi chị là mẹ. Ok rồi. Mỗi người chúng ta sẽ có 3 lá bài chức năng ha. Ừ. Và rồi, mời các bạn xem lá bài chức năng của mình nha. Sau khi xem xong thì bây giờ ngay từ lượt đầu tiên cho mình hỏi có bạn nào muốn đổi chức năng không? Em. Cách đổi chức năng là chúng ta sẽ sử dụng 2 lá bài chức năng trong 3 lá của mình để đổi lấy được một lá chức năng trong đây. Em muốn đổi. Em muốn Rồi. đổi. Em Muốn cũng đổi, đổi. chúng ta sẽ đi theo từ bên này qua nha. Rồi, Trời đất ơi. em muốn đổi đúng không? Dạ. Bây giờ cho mình hỏi có bạn nào có thẻ bài lá thỏ thôi miên không? Đó. Đó, Rồi mời các bạn giơ bài lên. ngon hay đó. Quá tài. Dạ. Nhiều nha. Em cũng có một. Tôi đã đổi nhiều hỏi nha, dữ nhiều thôi. nha. Đổi thỏ nhiều nha. Rồi, lá thỏ thôi miên, các bạn sẽ chọn một người và bắt người đó phải đóng góp một củ cà rốt vào cái vỉ chung này. Theo dòng Rồi, nào anh? theo dòng từ bên này qua. Quy Rồi, à, ok. Rồi, mời Rồi. Huy. Quy à, em biết chọn ai chứ? Nên chọn người đối diện. Đúng, chính xác. Nên chọn. Em, đối diện của em là cái anh này nè. Em đừng có Chị nhìn có chị. bài thỏ không? Chị có bài thỏ Không cho phải. nên- Em không chọn chị đâu, em chọn cái này. Rồi, Đó, hợp lý. Em cũng nghĩ vậy. rồi. Mà theo em nghĩ á, chúng ta nên tập trung để giết một người để cho bớt sự cạnh tranh trong bài. Em dở Mọi người quá. nghĩ sao? Đúng rồi. Sao cạnh tranh trong bàn được em? Em giết nhưng mà em biết em có giết được người ta không? Cuối bàn ta cấm bàn ta ăn lại được Chị. cà rốt là sao? Ở đây là tới 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 lá thỏ dư sức để giết. Em giết anh này rồi anh Ai em giết cấm chị? anh này rồi, bây giờ em giết Thì anh để này. anh hỏi những chuyện, anh tập trung chuyên môn một thứ thôi. Thôi, hợp lý đúng không? Hay, Được, được, được. Để cho anh nhận chuyện cho anh coi bài lực. Đúng, anh bị Tai rối, anh bị Đi à? rối. Anh tự hào vậy anh? Vô tay. À, Sao vậy chị? Nhất chị không sao. Rồi em bắt chước anh chi? Ok. Rồi mình sẽ nói vậy thôi nhưng mà Huy lựa chọn là tiếp theo. Suy nghĩ đi em, suy nghĩ em ơi. Bây giờ em có 2 lá. Được. Được hay được? Được. Nhưng mà anh Mỗi nghĩ lá là tập trong- trung vô Nên tập trung một người. Trời ơi anh ơi. Quỳnh ơi em nghĩ Nhiều sao? khi có ảnh trong trò chơi mới vui á. Rồi. có anh cho chơi mới vui. Thôi, Em để cũng lại. biết, em cũng nghĩ vậy. Rồi xác định luôn coi Vậy như là anh chết rồi đúng không? coi như là bạn out game rồi đó. Hết cả đó là out game. Ok. Thôi gì đâu khóc anh.
Có gì đâu khóc, đời mà. Rồi. Rồi. Ôi. Trời. Đời mà, đời mà. Không có gì buồn hết à. Sống mà, phải có lúc này lúc khác thăng trầm nó. Bây giờ các bạn đừng có cười nữa, người ta vừa mới chết, làm một phút tưởng niệm đi nào. Hết 1 phút. Rồi xong mình chơi tiếp thôi, vui vẻ cuộc đời lại rồi. Còn lá của chị đâu? À, chị còn cấm nữa phải không? Đúng. Thì theo chị thì chị có một cái ý định là như vậy. Bé này thì là cái bé cũng rất là biết chơi, cho nên là dù có mất củ cà rốt á. Em mới chơi lần đầu. Vâng. Canh cơm không làm canh. Anh nghĩ em làm mẹ rồi nên em suy nghĩ thấu đáo. Em nhìn ra được ai. Em rất là sâu sắc anh hiểu không? Đúng. Em sâu sắc. Bình tĩnh lên. Rồi chị cấm em đi. Bên Chị xem em đi. Bên tay nào chị? bên tay nào? Bên tay phải của chị là tay trái của em á. Tay trái của em. Đúng rồi, tay phải của chị là cái tay trái. Đúng rồi. Hợp lý không? Hợp lý Hợp không? lý gì? Hợp lý. Rồi đó. Hợp lý luôn. Rồi đi lại coi. Sâu sắc chị Sâu đúng sắc, mà. sâu Chị sắc. làm Mẹ mà. Làm mẹ sâu sắc. thì là thấu đáo. Bây giờ em nói nha, em có một lá ma. Em đổi được. Lợn nhỏ nhưng mà chị biết cái lá này rồi. Một là chị sẽ chọn cùng màu là màu khắc tương khắc với em. Ai thì nhỏ nhưng sẽ vẫn để ngược lại thì sao? Chị cứ yên tâm, em còn lá ma em sẽ đổi ngược lại cho chị. Em có 2 lá ma. 2 lá ma. Anh Bên đây tin Chị không? thì em chùm rồi. Bên đây còn Lá lá ma. ma Anh hết tin chơi. không? Bên đây còn lá ma. Dạ. Em sẽ đổi này. Anh Trong không một tin vài luôn. mấy lá ma là Nếu hôm nay 2 lá ma anh không tin em có 1 lá ma. đó. Anh không tin em có 2 lá ma. 6 lá ma là nhiều lắm đó. Dân à, dân. Đời này không tin ai được hết á, em hiểu không? Nó hứa nó sẽ làm cho em. Thì trong lúc này em sẽ đi theo tụi nó thôi. Em là mẹ rồi, anh nghĩ em tỉnh Đây nè, táo. mẹ sâu sắc nè, Ừ. sâu sắc. Có màu xanh lá đó. Chị nên đề phòng những người bây giờ nói là sẽ giúp chị nhưng mà lỡ như những dòng sau phản bội lại chị thì Rồi sao? nó Em màu ơi. xanh lá đó. Chị em đã nói luôn rồi, cái màu xanh lá đó. Nói nghe nè, có thể là đó là màu xanh lá nhưng không phải là màu xanh lá. Có thể nó nói là lần đầu nó chơi nhưng mà chưa chắc lần đầu nó chơi đúng không? Sâu sắc hả? Sâu sắc không tính nó được, nó đang ngồi trên bàn chơi mà. Đọc bài. Rồi, Ủa, dân đâu ơi. nữa. Bây giờ Thương con em chứ. ai có con nhím thì vui lòng mình mở bài lên. Ủa, nó ký ra chưa? Trời đầu minh. Đồng minh tốt Đấy. quá. Cấm đi. Có ai còn nhím nữa không? Rồi, Hãy cấm đi. bây giờ mình có 3 con nhím. Ồ, 2 đồng minh. Rồi mời Huy. Mày cấm Nếu là lại. đồng minh thì đừng cấm màu xanh lá. Mình sẽ cắm một gì? Anh cấm màu xanh lá Em nói là anh có nên tin em rồi. nên Tự nhiên nó nai hẳn luôn á trời, hồi nãy nó quyết liệt lắm giờ nó Nhớ nai. kịch bản tối hôm qua tao coi cái game show á, đúng không? Đàn bà mà quyết định cái gì mình chỉ cần làm ngược lại thôi, bạn sẽ có tất cả. Hay ha, mấy cái triết lý. Nói không hiểu này giờ giải thích. Rối quá không hiểu nè. Em nghĩ là cái đoạn này cần phải về việc Mày học cao đẳng ra làm gì? Rồi, để em phân tích, em sâu sắc, em là mẹ rồi, để em phân tích cho, rồi anh nói lại câu đó đi. Khi đàn bà người ta quyết định cái gì á, Khi đàn bà ta quyết định cái gì đó. đàn ông mình chỉ cần làm ngược lại thì mình sẽ có tất cả. Trời ơi, dễ hiểu quá, giải thích gì chỉ làm thôi. Trời ơi, giải thích gì trời, câu chữ nó rõ ràng vậy. Tự nhiên nghiêm vậy trời. Trong màu đỏ. Ok. Trong màu đỏ. nếu mà là màu xanh lá anh cấm màu đỏ. Mất rồi, em hiểu không? Que cà rốt. Ê, Đúng rồi. tiếp đi anh. Nếu tao cắm một xanh lá, chắc chắn là mình sẽ đánh tao. Anh cứ suy nghĩ. Anh chọn đại đi anh. Thời gian có hạn. Màu vàng. Có màu vàng rồi. Ok, tuyệt vời. Rồi, Trời ơi. tới đây. Cắm màu xanh lá. Rồi em sẽ bị sai lầm. Chắc chưa em? Chắc chưa? Cũng đâu có mất Chắc gì. chưa? Rồi. Ok. Tới chức năng tiếp theo. Ai có lá bài thả xanh? Mở lên. Đó, 3 lá bài hết luôn rồi đó. Mình là cái gì nó rõ ràng. Lá bài thả xanh có ai có nữa không? Thôi, tụi bay đi. Rồi. Rồi tụi bay tiếp tục tao đi. Con bé này á, còn mấy lá nữa? Còn mấy lá này? Còn cái này là Còn nguyên hai lá chưa sử dụng. Bé này còn mấy lá? Quên anh này. Nãy giờ những người chưa sử Anh chứ dụng không có chị. sói có đâu. những con bé chưa sử Sử dụng. dụng là chắc chắn Có những người có mà đấy. còn 3 lá. Em còn Anh cái còn lá. 2 lá. Em hết luôn rồi đó. Còn một lá. Sao em còn một lá vậy? Lá thỏi lá nhiêu?
đổi 2 lá vô đây nè. Ok ok. Em còn một Em lá. hết rồi. Em hết rồi hả? Ủa em làm từ nãy giờ hết. Em đổi 2 lá thì em có 2 cái lá thỏ này. Ồ. Hay Em quá đúng nhạc đây. nhẽo luôn á. Hèn chi nãy giờ em không nói tiếng nào Em hết. có biết Em đúng nhạc nhẽo luôn á. Cô bé nói 2 lá rồi em chơi xong rồi nãy giờ mà không ai đá động gì luôn. Xịn thiệt. rồi bây giờ sao? Em mấy lá? em còn một lá à. Em phải sói không? Không, Chị tin em được không? được. Chị Cô hãy bé xét những này. người nào mà còn. Em mấy nghĩ cái á, lá. con bé này còn 2 lá từ đầu đến giờ nó không sử dụng. Chị nghĩ sao về điều Thợ đó? săn có mấy thợ săn trong có mấy sói trong gái này. Bây giờ nè, em nói 6 sói. Xấu bây xấu. giờ em nói chị nghe nè. Chị biết xếp bài chị này đi, một là có một lá mai, hai là Con con sói. để Để chị coi biết biết được. vậy có biết chắc chắn là này nó có quy đổi Đúng không rồi. cho chị. Còn bây giờ thì em lại nghĩ á, Tại sao anh Chị này khui lại quy đá cho qua em. em? Tại sao lại khui á? con bé đang đẩy cho con bé này. Đúng rồi, tại sao lại đẩy qua Khoan, em? khoan, Bây giờ khoan, em tại chưa vì nói gì em hết. chưa bảo vệ chị Những đâu. người mà có sói sẽ có tật Tại vì giật đồng mình. minh với em chỉ muốn bạn Em chỉ muốn bảo vệ chị chắc thôi. chắn là cái lá này chị sẽ sử dụng được. Đúng không? Cái thằng bé này còn mấy lá vậy? Một lá. Theo anh nghĩ á, hay xoay chiều dư luận á, hiểu không? Xoay chiều dư luận á là Mấy người có sói hay manh động lắm. Trời ơi, phòng thủ thì sao? Em không biết. Để giải thích nha. Thứ nhất chị đã nói lá bài chức năng, cái lá bài đó là màu gì rồi, là chị muốn sói tấn công đúng không? Thì bây giờ chị xét luôn đó lá bài ma đi. Để làm gì? Thì để giết, chị muốn giết mà đúng không? Hay là sao? đâu Chị được giết đang đâu giết mà sói đâu. mà. Chị Thời gian muốn giết sói thôi. Sói là người ta chỉ giết sói là để lấy củ thôi chứ không có gì Cái hết. củ gì? Bạn Củ cà rốt làm sao vậy? Đó, ý là vậy đó. Mà bây giờ vậy nè, con Bé này chắc chắn là bây giờ biết rồi thì nó thì cũng nhiều người tấn công rồi, nó sẽ chết trên bòn, sẽ tấn công vào những người khác. Để mình nói chị khoan, hiểu không? Lỡ chị mẹ em nói chị nghe, chị đã lỡ dùng một cái lá cú vô quay rồi, chị đi xét coi có lá ma đổi không. Lỡ nhưng mà có lá ma đổi thì sao? Biết rồi, làm gì đâu, biết rồi. Tại chị lại mất củ xong thì sẽ được chắc chắn một củ như vậy. Nói gì vui. Đúng rồi, chị Bon còn quyền em nghĩ là như vậy còn này. Bởi vì bé này cũng là hàng xóm của mình, cũng đang bên cạnh mình. Thì em nghĩ là cái này nhưng mà muốn củ đó đừng nên hại bé đó, đừng nên hại bé đó. Nhưng mà nếu muốn hại á thì giết bé này. Em nghĩ không, bé này đúng rồi. mấy em đừng có làm rối não chị nữa. Bây giờ nói chung là vậy nè, em còn 1 lá đúng không? Đúng rồi. Em còn 2 lá đúng không? Bài này có 6 con sói đúng không? Anh còn nhiêu lá chức năng? Anh còn một lá chức năng. Anh còn 1 lá chức năng. Vậy nên Bây giờ thì lát quên em quy. bây giờ phải Bây nói giờ còn muốn mấy cái nhạc khui- nhiều khui nhiều thôi. chứ đúng không? Chị muốn coi thì coi đi. nói chị đó. Vấn đề đây Củ á này là thôi, nãy giờ em chịu, thấy tại vì em muốn giúp chị thôi. Này còn có 1 lá, này còn mấy lá? Còn lá. Để đổi 2 lá hả đúng không? Anh này nãy 3 lá chết có thể là sói này. có thể 3 con sói nằm trong. 1 nhà này, 2 nhà này thôi. Chứ mấy nhà này Thì nãy giờ từng này cái ha. giờ hai nhà này thôi tùy chị. Em là một sói chị cũng không biết. tại đi mò quá thiệt sự trong cuộc đời này. Mày có Có đưa sói, có sói, có sói, có sói, có sói. Nói nhiều, mày nói xạo tao em có sói mà mày kêu mày đẩy qua con kia hả? Chị thấy em nói đúng không? Rồi. Khi mà bắt được một sói, thợ săn bắt được một sói thì thợ săn sẽ lấy được một củ cà rốt nha. Mày cũng là rất là hay được. Đúng rồi, chị biết bên. Vỗ tay. Làm mẹ sâu sắc không? Đâu sao? Cho chị thấy em nói đúng không? Mà chưa hết đâu, con bé này cũng còn nữa nè. Bây giờ chúng ta sẽ đặt đại diện của chúng ta ra, chúng ta đối đầu với nhau. Bây giờ đây là Đây là lúc hai bên. Đúng, đây là bây giờ lúc tới là lúc mình nè. tự nhau. Đúng rồi, ý, tương tác với nhau nè. để bài xuống hả? Là lúc để bài xuống nè. cho tôi hay là sói. Cấm 3 màu bị cấm rồi, cho nên chắc chắn mọi người sẽ ra màu xanh dương nhiều nhất. Đúng rồi. Không, chúng ta có thể để rồi chúng ta ăn lại là quê mà đâu có gì không mất đâu đúng không? Tùy lòng tham mỗi người. Tại vì cái này chỉ có 4 màu thôi. Bây giờ có ra cái nào thì nó cũng bị dính nè. Đúng Tại rồi. mình ra thì gần 2 lá rồi. Đúng rồi, mình Ít nếu nhất mà mình dính hai lá. bên mình ăn được 2 con là mình lời 1 cái rồi. Đúng rồi. Đúng không? Ít nhất là Chủ yếu là mình tin nhau thôi. đâu. Nên hai bên Khoan. Bé này có đổi không? Con bé này nó Hỏi em Đổi là sao em Cái này muốn là đổi phải cũng đâu sợ có lắm. được chị. Không Sao phải tại không có sao chị đổi. lại À đúng rồi, đâu có đổi được không đâu. phải em đổi chỗ. Chỉ có đổi chỗ thôi. Em có đổi chỗ. Từ từ chưa tới lượt đổi chỗ mà. À vậy là nó có đổi được á. thấy chưa, em nói chị không chịu nghe gì hết. Ủa thì sao? Ủa thì sao? Vậy thôi. Không nghe thôi. Ý là tao hỏi Cái con có người này. tao hỏi là có thể rồi em có đổi thôi hay không? Có thể là có hoặc không, đúng không? Sao nhiều bài chức năng quá vậy? Chị nghĩ Nè, là bây cái giờ lá để mà em- quan trọng nhất là lá nhím đó, chút nữa nó ăn cà rốt lại. Em nghĩ trong trường hợp này em với anh Thương Thuyết cũng không có lợi gì đâu. Bây giờ chúng ta sẽ đến tới cái phần thứ hai ha. Bây giờ ai có lá ma xin vui lòng dở lên. Nó có 2 lá mà. Wow. 2 lá ma rồi. Wow. Well, Thôi, well. giờ chị với em thương lượng đi. Em hiểu không? Dạ.
Giờ chị là mẹ mà, hiểu không? Là mẹ thì nhân từ đức độ, em hiểu không? Không phải mình để con mình ở nhà đi chơi đừng có mang nó vô được không? Em hiểu không? Đó, mình là mẹ đó. Thì bây giờ chị với em thương lượng được mình còn phải ăn của cà rốt. Chứ đứa nào nó cũng nhắm cho em rồi em chết hết rồi sao đó. Đổi cái nhà bên kia kìa. Mấy cái nhà mà có cú cắm là mốt nó nhiều thỏ lắm em hiểu không? Em đổi em phá nó cho nó bớt bụng ba. Hấn vậy rồi. Ai đâu như ông ba của tôi. Của chị hả? Ủa chị tưởng Nói giờ thấy em tưởng chữa hơi chị. Ai biết đâu. Ông ba chỉ là anh thôi mà. Em đổi. Đâu mà. Đổi là nhấn thôi chứ kia là đừng nhìn anh chứ, đừng nhìn tôi bằng đôi mắt anh. Đổi bên này phải không? Rồi em đổi nhau. Well, Đổi lại 20 tiếng. em không biết nói sao. Rồi. Em không? Bây giờ muốn an toàn không? Đổi em á. Đổi lại. Đó. Đổi lại hả? Quên rồi. Rồi. Sao? Nhưng mà chị này cũng đã bị đổi rồi. Đúng rồi. Cho nên anh đổi lại rồi. Anh đổi cho bên anh thôi. Còn 4 củ mà đúng không? Rồi. Đúng không? Bây giờ mình tiếp tục. Ai có lá sói, vui lòng mở lên. Bây giờ mới gây cấn nè. Nguyễn Quy, Quy lộ mặt đi. Cái Tới cười gì giờ nữa? Rồi. Bây giờ mời lá sói nè. Mời Huy bây giờ mình chọn một bên mình cược đi, coi nó là lá gì. Dạ rồi. Hết rồi. Anh đừng phản bội em nha. Anh Quy, em nói nghe, cái này nó cấm màu rồi, con này cũng cấm màu, tức là phải bỏ những cái màu Đúng. cấm ra. Không, Bỏ không. cái màu khác. Không, em đâu có Cái cấm tự màu. cấm, tự bỏ ra được, không bị mất. Thì có thể cái xác suất hiểu không? Cái xác suất 25%. 25%. Xác suất trong 4 màu á. Giống như đánh Cùng lắm mất 25.000. đúng rồi, đi thi trắc nghiệm gì đó. Tại sao anh không chắc chắn một điều đi mà anh đừng để Hồi đó anh Quy Sao thi thi trắc chắc nghiệm. được em? đây chắc chắn Chắc chắn đây là chết đồng minh của anh. Hồi đó anh Quy thi Chắc trắc chắn. nghiệm đó. đây rất là Đúng rồi, xa chị mẹ luôn. không được tại vì chị là mẹ. Mẹ không có tác dụng trong trường hợp này. Con bé này đi. Sao anh biết được Không, màu nếu em? nếu như hai đứa bên đây á không chắc chắn cả lý luôn, không chắc chắn. Ê, chị một điếu. Điếu cho anh em được nói xin tử. Mày ghê tao lắm mà. Nhưng vậy là anh em, quan trọng là ở đây là chú. Chứ ở trong đây của tôi nè. Chơi mình đi cho em. Nhưng mà tao không chắc chắn nó, hiểu không? Tao không chắc chắn ai hết. Nếu như ba người này tao chỉ đoán thôi. Đúng rồi. Còn mày đây. Nếu đã giữ lá sói đến cuối thì đừng có chơi đáng. Nghe chắn đi, ăn lá kìa. Lá sói Chắc chắn là không Như thể cái nào. này kìa. không. cái này là cái trò chơi mà đúng không? Đúng, Mình phải đoán, mình đoán nó mới vui. Bé Ok. này có đó vậy. Cái sự thắng thua. Được thì được, không được thì thôi. Đúng. Nhưng mà Đúng phải không? chắc chắn. 25%. Vậy Chơi lại trắc đi. nghiệm gì á? A, B, C. Ở đây là 80% luôn. Cái gì? 80%. Tại sao anh biết? Sao anh biết ở đây 80%? Đã hết giờ suy nghĩ. Cầu lựa chọn đi. Mày ra, mày sao vậy? Anh chết ngay từ đầu rồi mày không tha cho anh nữa. Đi cho nó là nguyên một giá không được chơi, được nói gì Thôi hết. mọi người ơi, đừng làm tôi rối nữa. Tôi đi ngủ rồi nè, tôi đi ngủ rồi, đi ngủ rồi. Rồi điểm lại. Mời Huy quyết định. Bé Quyên đi. Bên tay nào anh? Bên tay nào? Nó cấm màu gì đó anh nhớ đi. Em không có cấm. Em đâu có cấm đâu. À thỏ là Chắc chắn con này nó không nó Cái này của em. chắc chắn con này nó cấm cái con này, Nó sẽ ra câu hỏi. nó cấm cái con này, đúng không? Xác suất của anh lên tới 33%. Để cho con gái nó được an toàn. Ở đâu ra? Đấy. Bên đây cũng mất, nếu mà ra cũng mất. Không. Bây giờ hết Dễ sức gì? là 33% lận. Là anh này có Cái tâm lý chung của một thằng đàn ông á, ví dụ mà anh đã cấm hai con này rồi thì anh em Phải em là đồng minh với anh phải không? Cho anh 25%. Bỏ này ra. luôn con này luôn. Nhưng mà không thể nào em để cho đồng minh với mất bài. con màu 50% rồi đó, lựa đi. con màu Rồi về nè. con màu Màu gì? xanh lá đi. Đây đúng không? Rồi Bên tay trái rồi. Ủa gì vậy? bên tay nào? Mà- Cái đuôi liền ấy. Ủa, làm như có nó vụ biết tay là trái xanh phải lá hả? rồi. Đúng rồi, Màu xanh này, lá, này, cái này này, màu này. xanh lá đó. Này phải dựa theo bên đây. À, Rồi, bên đây còn gì? bên trái. Có xanh lá nó đưa Con cho bé anh. ngốc nó định diễn ngược. Nó diễn ngược mà nó bị lộ rồi. Cái này xanh lá nè anh ơi. Nó tự đưa cho anh nè nè, cái mặt nó buồn nè. Rồi, Cái nói đâu tay nào lấy đi vậy? anh, lấy luôn. Ôi luôn. Lấy luôn. Đấy luôn hả? Lấy luôn. Lên, Coi đi, coi đi, dở coi lên. đi. Lên. Chưa, bây giờ chúng ta sẽ để ở bên đây nha.
Rồi, còn cái này là cột xanh lá đúng không? Nhớ nha. Rồi, tới Đạt. Em rất là muốn cắn vào đó nhưng mà em sẽ cắn xanh lá. Nhớ cái màu cược nha. Rồi. Xanh lá hả? Thì không được cái thôi. Bây giờ là Mặt kỳ luôn. Con bé để cười. Kiểu là không đúng mà mặt kia luôn. Ủa còn bài chức năng Không mất khoan sao khoan mà vui rồi bây giờ tiếp theo nè. Ủa là sao Bây giờ- không bài đó hả? Bây giờ sói vô nhà rồi. Nhà nào có 7 không? Hai nhà này có 7 sói không? Hết từ 3 là chức năng. Hết rồi, coi như rồi, ok. Bây giờ tụi mình sẽ thả bài lên. Ok. Sói trước nha. Rồi, tiếp nè, từ từ nha. Mày trời quá. Wow, sau cái đêm mùa đông ấy, người đàn ông hy sinh đầu tiên thuộc về làng thỏ Đức Hạnh. Quỳnh Lý, làng thỏ nhỏ, 3 củ cà rốt. Vi Vân, làng thỏ xinh xịn, 6 củ cà rốt. Uyên Hana, làng thỏ bông, 2 củ cà rốt. Lê Quốc Đạt, làng thỏ ụp ịch, 9 củ cà rốt. Gia Huy, làng thỏ chân thật, 4 củ cà rốt. Vivi, làng thỏ xì tin, 5 củ cà rốt. Huy Steven, làng thỏ tí hon, 8 củ cà rốt. Ai sẽ là người thắng cuộc? Đón xem tập 2, cuộc chiến làng thỏ.